Xin chào tất cả mọi người. Chào mừng mọi người đến với hội sử dụng phần mềm CAD CAM CIA CNC 4C HAUI. Mình là Trần Đình Quân, đến từ lớp Inventor 1 k 16. Hôm nay mình sẽ giới thiệu cho mọi người về hai lệnh nhỏ là Create Ribbon Cable and Create Fold trong lệnh Cable and Handit. Thì nhóm lệnh Cable and Handit nằm trong môi trường Assembly. Và tiếp theo đó thì chúng ta sẽ vào Environment. Chúng ta sẽ thấy Carbon Handit này. Chúng ta nhấp vào, nhấn OK. Thì đây mình sẽ giới thiệu cho mọi người hai lệnh create ribbon cable and create fold. Thì lệnh create ribbon cable thì nó sẽ là set cái vị trí của bộ đầu nối và tạo ra dây cáp ribbon trên bộ đầu nối đó. Thì trước tiên muốn sử dụng lệnh này thì chúng ta cần có hai bộ đầu nối, và chúng ta sẽ vào thư viện của môi trường Assembly để lấy hai bộ đầu nối ra. Chúng ta vào Cable and Handit vào Connector và chúng ta sẽ chọn là Ribbon Cable. Ok. Ở đây có rất nhiều loại nên mình sẽ chọn một loại này. Ok, bây giờ sẽ quay trở lại môi trường Cable and Handit. Mình sẽ nhấp vào lệnh Create Ribbon Cable. Start Connector, đây là bộ đầu nối đầu tiên. Chúng ta nhấp vào này. Ở đây chiều nó đang quay ra ngoài mà chúng ta muốn thay đổi chiều thì chúng ta nhấn vào hướng mũi tên này. Chiều đã thay đổi. Tiếp theo là End Connector, là bộ đầu nối cuối cùng. Đó, hướng đây thì sẽ ổn định nên chúng ta không cần thay đổi gì. Cái Start Pin ở đây hai bên thì là cái số điểm pin trên hai bộ đầu nối. Thì bộ đầu nối này sẽ có 44 điểm pin, mỗi điểm pin tương ứng với một cái đường dây nhỏ. Chúng ta có thể chỉnh điểm pin tùy thích khi chúng ta muốn nối theo cách phù hợp chúng ta muốn. Với này cũng có thể thay đổi, nhưng ở đây mình sẽ chọn 11 cho hai bên tương xứng. Cái Ribbon Cable ID này thì chắc là mã ID. Cái category tiêu chuẩn là màu xám, còn cái name này là tên loại giày. Cái số lượng ở đằng sau này 10 con này, 14 hay 16 thì theo mình tìm hiểu được thì nó là cái số điểm pin được nối khi sử dụng các loại giấy này. Chẳng hạn như mình dùng loại 20 thì sẽ là 20 điểm trên này, trên cái bộ đầu nối sẽ được nối. Còn property thì là những cái đặc điểm của loại giấy chúng ta chọn, như thế là chiều cao, chiều dày, màu sắc, tên. Ok, và mình đã sử dụng xong lệnh Create Ribbon Cable. Tiếp theo là mình sẽ giới thiệu lệnh Create Fold. Lệnh Create Fold này thì sẽ là gập dây dựa trên một điểm point có sẵn. Thì trước tiên chúng ta sẽ tạo điểm point bằng cách là kích chuột trái vào dây, chọn Add Point và chọn một điểm point tùy thích. Tiếp theo chúng ta sẽ vào lệnh, rồi sẽ có là point là điểm, fold type là loại gập đơn và loại gập đôi, direction là hướng, và alignment sẽ chỉ ra trường hợp là cái phương của nếp gấp là dọc hay ngang. Chúng ta sẽ lần lượt tìm hiểu point. Chúng ta sẽ tìm hiểu góc đơn trước, hướng. Apply. Đó, chúng ta có thể thấy là cái nếp gấp này nó sẽ là hướng dọc theo cái đường thẳng này chúng ta chọn. Hướng dọc này. Beautiful.
Và khi chúng ta sử dụng arrow hit thì nó sẽ hướng ngang, nó sẽ nằm ngang theo cái đường thẳng chúng ta chọn. Ok, và đó là loại gấp single fold. Tiếp theo đây, mọi người có thể nhìn rõ gấp ngang. Tiếp theo là chúng ta sẽ chuyển sang loại gấp single fold, double fold. Chúng ta cũng sẽ chọn điểm point này và chúng ta sẽ nhấp vào double fold. Ở double fold này chúng ta không cần chọn những cái ở dưới mà nó sẽ gấp luôn. Lại đó, mọi người để thấy là nó sẽ gấp luôn. Và cái double fold này gấp thì nó sẽ đẹp hơn cái single fold, và cái đường dây nó sẽ nằm thẳng hàng của nhau, trông rất là đẹp. Gấp vài lần. Trên đây là hai lệnh create ribbon couple and create fold mình đã giới thiệu cho mọi người. Nếu mọi người có thắc mắc gì thì hãy góp ý với mình ở buổi học tiếp theo.